Người phụ nữ rõ ràng còn 1 tháng nữa mới đến ngày dự sinh, nhưng bà mẹ chồng lại nhất quyết muốn bác sĩ mổ lấy đứa bé ra. Mổ ra hả? Đúng vậy. Cô mau chóng sắp xếp phẫu thuật đi. Tôi có tiền, tôi đi đóng tiền ngay đây. Bà ơi, con dâu bà giờ đã không sao rồi. Hơn nữa, ngày dự sinh của cô ấy còn 1 tháng nữa. Bây giờ sinh là sinh non. Chi bằng bà đưa cô ấy về trước đi. Đợi 1 tháng sau rồi hãy đến. Không được, phải sinh thôi. Cô ấy bây giờ phải sinh. Cái này còn chưa đến lúc sinh. Chúng tôi làm sao có thể phẫu thuật cho bà được. Không được, mọi người mau thu dọn đồ đạc xuất viện đi. Thấy bác sĩ kiên quyết muốn Hoàng Xuân xuất viện, Vương Thị liếc mắt ra hiệu cho Hoàng Xuân. Hoàng Xuân ôm bụng kêu la hái. Ôi, bụng đau quá. Cảm giác sắp sinh rồi. Bác sĩ biết cô ta phần lớn là giả vờ. Anh ta chưa từng thấy ai đau đớn kiểu này. Thật là giả tạo. Nhưng Hoàng Xuân cứ kêu la không ngừng. Họ cũng không thể lôi cô ta ra ngoài. Bác sĩ thực sự không còn cách nào, liền đi ra ngoài xin chỉ thị của lãnh đạo. Sản phụ và người nhà đều nói muốn sinh. Hơn nữa, làm phẫu thuật cũng muốn sinh sao? Đúng vậy, nhưng ngày dự sinh của cô ấy còn 1 tháng nữa. Bây giờ sinh thuộc về sinh non, mê mơ. Lãnh đạo cảm thấy có lẽ là mê tín gì đó. Cảm thấy 2 ngày nay sinh là ngày tốt. Muốn sinh một đứa con quý giá. Người như vậy ông ta thấy nhiều rồi. Vậy thì mổ cho họ đi, mê mơ. Trưởng khoa, sản phụ còn chưa đến ngày dự sinh đâu. Còn thiếu 1 tháng nữa. Vậy thì anh khuyên họ về đi. Nếu tôi khuyên được thì còn đến hỏi anh làm gì. Họ muốn mổ thì cứ cho họ mổ đi. Nhớ bảo họ ký giấy miễn trừ trách nhiệm ấy. Vậy được rồi, ôi trời. Sao bác sĩ lại cầm một tờ giấy miễn trừ trách nhiệm đến để họ ký vậy? Chồng của sản phụ đâu? Chồng cô ấy không có ở đây. Tôi là mẹ cô ấy. Tôi ký cho, bà ơi. Bà có chịu trách nhiệm được không? Tôi chịu được, trong nhà này, lời tôi nói là thánh chỉ. Được rồi, sau khi ký xong, bác sĩ lại dặn dò thêm một số điều cần chú ý. Ví dụ như phải ăn uống gì đó. Hoàng Xuân cứ nhịn đói đến sáng hôm sau mới được sắp xếp phẫu thuật. Lâu dưới, bụng của Phụ Lạc Nhi càng lúc càng đau. Đừng kêu nữa, sắp sinh rồi. Mọi người chỉ được một người ở lại đây chờ sinh. Những người khác ra ngoài trước đi. Chị dâu lầu trên đã sinh rồi. Là con trai, đang chờ đợi đây. Tôi nhất định phải ở lại đây trông chừng. Nếu không thì phí công. Tôi ở lại đây. Con với ba ở ngoài kia trông mẹ. Hay là để con đi. Vợ con và con của con cần con. Phó Hưng Vĩ một tay kéo Trương Phương Phương lại. Để Phan Hồng đi sinh con là chuyện của hai vợ chồng họ. Chúng ta ở ngoài này đợi. Phan Hồng cảm kích nhìn bố vợ. Sau đó, Phó Hân Vĩ cùng Trương Phương Phương đi ra ngoài. Nếu em gái có mệnh hệ gì, tôi sẽ không xong với các người đâu. Chúng ta cũng là vì nó. Để nó nhìn cho rõ bộ mặt của thằng Phan Hồng kia. Nếu đến nước này mà nó vẫn bênh Phan Hồng, tôi sẽ đuổi cả nhà chúng nó ra ngoài. Cái gia sản này tôi thà quyên góp chứ không để lại cho chúng nó. Thôi được, đến nước này rồi. Nghe theo các người. Bên này, Dịch Vân Thạc mặc bộ đồ bác sĩ, lén lút đi theo y tá ghi âm, không hề gây chú ý cho nhà kia. Chỉ là nghe thấy giọng của Vương Thị nhiều hơn. Anh ta mới đột nhiên nhớ ra, tối hôm đó, người anh ta đánh chính là Vương Thị. Giỏi cho anh, Phó Hoài Nghĩa. Tự anh không dám động tay với bà già. Vậy mà lại tính kế để tôi đi. Đợi chuyện này xong, xem tôi có tìm anh tính sổ không. Ngoài phòng sinh, người nhà Phụ Lạc Nhi lo lắng chờ đợi. Thỉnh thoảng lại nghe thấy tiếng kêu đau đớn của Phụ Lạc Nhi. Tôi không nên nghe lời các người. Tôi nên ở yên đó trông chừng, nói cho nó biết làm sao sinh cho dễ hơn. Trong đó có bác sĩ mà. Bác sĩ người ta chẳng lẽ không giỏi hơn bà sao? Sao có thể giống nhau được? Trong phòng sinh đâu chỉ có một mình cô ấy là sản phụ. Bác sĩ làm sao có thể chỉ trông chừng một mình cô ấy được? Phía bên kia hành lang, Vương Thị đang bế đứa bé cũng lén lút. Bà ta có thể nghe thấy tiếng của Phụ Lạc Nhi. Vẫn chưa sinh, còn phải đợi một lát nữa. Đợi rất lâu rồi. Cuối cùng cũng nghe thấy tiếng khóc của trẻ sơ sinh. Sinh rồi, sinh rồi. Mau xem, Phan Hồng biết sinh con gái rồi. Khi y tá chuẩn bị cho Phụ Lạc Nhi nhìn mặt con,
Phan Hồng lại tiến lên ngăn y tá lại. Phiền cô mau chóng bế đứa bé đi gói lại đi. Trời lạnh thế này, bác sĩ y tá sẽ không nói giới tính của đứa bé đâu. Đều trực tiếp cho người nhà xem. Nghe Phan Hồng nói vậy, liền bế đứa bé đi một bên cắt dây rốn. Phụ Lạc Nghi đã chịu đựng gần 1 ngày rưỡi rồi, đã sớm không còn sức lực nữa. Phan Hồng là con trai hay con gái? Là con trai, con dâu cũng yên tâm nghỉ ngơi đi. Để tôi trông chừng cho. Phụ Lạc Nghi khẽ gật đầu, liền yên tâm nhắm mắt lại. Sau khi dỗ dành Phụ Lạc Nghi xong, Phan Hồng nhanh chóng chạy đến cửa nhỏ khác của phòng sinh. Loại phòng sinh này đều có 2 cửa. Một cửa để tiện đẩy sản phụ ra vào cửa lớn. Một cửa nhỏ khác là để nhân viên y tế ra vào. Mau chóng bế đứa bé đến đây đi. Vâng. Tôi đi ngay đây. Y tá sau khi gói đứa bé xong, liền giao đứa bé cho Phan Hồng. Phan Hồng nhét một phong bao lì xì dày cộm vào tay cô y tá nhỏ. Cô y tá nhỏ lần đầu tiên làm chuyện này. Khi nhận phong bao lì xì, tay còn run rẩy. Khi Phan Hồng bế đứa bé đến cửa, Vương Thị cũng vừa lúc bế đứa bé đến. Tấm ta quần đứa bé, chú Dượng và những người khác đều do Trương Phương Phương chuẩn bị. Để tiện cho việc đổi con, Phan Hồng đã sớm chuẩn bị một bộ y hệt. 2 người đổi con một cách thành công, thuận lợi đến mức Phan Hồng không dám tin. Đến đây, chỉ cần chuẩn bị đầy đủ. Đổi con thật sự đơn giản như đổi trứng gà vậy. Mà lúc này, Phan Hồng lại do dự. Dù sao đây cũng là con gái ruột của mình. Hay là thôi đi, không đổi nữa. Đây là con gái ruột của tôi mà. Tôi không muốn đổi nữa. Phan Hồng, con có bị ngốc không vậy? Con gái ruột thì có ích gì? Con gái đều là đồ tốn tiền. Sau này gả đi còn chưa biết rẻ cho ai đâu. Bao nhiêu gia sản như vậy, con cam tâm để rẻ cho người khác sao? Thôi được rồi. Đừng có tôi con còn nữa. Đây là cháu gái ruột của tôi. Tôi có thể thiệt thòi với nó sao? Nếu thật sự không được, đứa bé này tôi không mang về đâu. Lát nữa tôi bảo chị dâu con đừng nhận nó nữa. Vứt cho các con. Để con dâu con nuôi 2 đứa như sinh đôi. Vậy chẳng phải được rồi sao? Nghe Vương Thị nói vậy, Phan Hồng mới đồng ý. Nhưng đã nói rõ rồi, các người không được bế con gái tôi đi. Lát nữa tôi sẽ bàn bạc với vợ tôi. Chúng tôi sẽ nuôi 2 đứa bé này như sinh đôi. Mau về đi. Tôi cũng lên lầu đây. Phan Hồng bế đứa bé trai đặt bên cạnh Phụ Lạc Nghi. Phan Hồng hít một hơi thật sâu, mới đi ra ngoài báo tin vui. Ba mẹ, dì nhỏ sinh rồi, thế nào rồi? Mẹ tròn con vuông. Mẹ, con, rõ ràng biết sẽ như vậy. Nhưng Trương Phương Phương vẫn sững người. Tốt rồi, bình an là tốt rồi. Khi nào thì họ ra ngoài? Con phải đợi một lát nữa. Bác sĩ nói truyền xong nước mới được ra ngoài. Con phải truyền bao lâu nữa? Không còn nhiều nữa. Chắc khoảng nửa tiếng nữa. Ba mẹ, 2 người đợi thêm một lát nữa. Con vào trong dì nhỏ. Vậy con mau đi đi. Đợi anh ta quay người đi vào. Nụ cười nhẫn nhịn trên mặt người cha lập tức biến mất. Thay vào đó là sự tức giận vô cùng. Thằng nhãi danh chết tiệt này. Nó thật dám. Vậy con không mau đi bế cháu trai của tôi về đây. Phó Hưng Vĩ nhìn Phó Hoài Nghĩa. Mà lúc này, Dịch Vân Thạc cũng đã trở về. Anh ta đem đồ vật trong tay giao hết cho Phó Hoài Nghĩa. Người đàn ông đã đổi đứa con gái vừa mới sinh của mình, lấy con trai của chị dâu mình. Nhưng anh ta không hề biết, người nhà bên nữ đã sớm biết âm mưu của họ. Anh Nhất dùng 3 cuộn băng ghi âm. Tất cả ở đây rồi. Vậy đứa bé đâu? Ở trên lầu. Tôi vừa nãy bảo bác sĩ của nửa bệnh viện đến xem rồi. Không sao, dù sao cũng là cháu gái ruột của bà già đó. Không để đứa bé chịu thiệt đâu. Vậy cũng không thể để đứa bé ở bên cạnh họ lâu dài được. Yên tâm, xem chúng ta khi nào bế đứa bé về. Trương gì, tôi nghe bọn họ nói muốn các người nuôi 2 đứa bé này như sinh đôi. Cái gì? Trời ơi! Chuyện này 1-2 câu không nói rõ được. Tôi đều ghi âm lại hết rồi. Cuộn băng thứ 3 thì lát nữa mọi người tự nghe nhé. Mở ra cho dì nghe thử đi. Cái này không mở được. Phải có máy phát băng ghi âm. Tôi bảo người mang một cái đến.
Sau đó, Phó Hân Vĩ và Trương Phương Phương liền đi gọi điện thoại. Dịch Vân Thạc kéo Phó Hoài Nghĩa sang một bên. Nghe nói chị dâu Phan Hồng không có sữa. Không có sữa, đúng vậy. Không biết là sinh non bị mổ hay là nguyên nhân gì. Tóm lại là không có sữa. Cháu gái anh đang đói đấy. Tôi nghe bà già Vương Thị nói lát nữa dùng nước cơm cho bú. Đứa bé nhỏ như vậy mà dùng nước cơm cho bú sao được. Tôi vừa nãy sợ bác gái anh lo lắng nên không dám nói. Được rồi, tôi biết rồi. Lát nữa sẽ đổi lại ngay. Bên kia, Phụ Lạc Nghi hoàn toàn không biết đứa bé đã bị đổi. Vẫn luôn khoe con với bố mẹ. Mẹ đừng nhìn con nữa. Mau xem cháu trai lớn của mẹ kìa. Có gì hay mà xem. Gầy gò nhỏ xíu. Xấu xí như chuột vậy. Khác xa con hồi bé nhiều. Sai rồi. Con chưa biết giống ai nữa. Trời ơi, con sinh non mà. Chẳng phải nhỏ xíu sao? Con gái à, lần này con chịu khổ nhiều rồi. Mẹ giúp con trông non đây. Từ lúc bắt đầu đến khi sinh ra. Sinh tận 30 tiếng đồng hồ cơ. Sớm biết vậy thả mổ còn hơn. Đỡ khổ, chịu một nhát dao cũng đau. Con phải đau mấy ngày nữa. Con bây giờ khỏe lắm rồi. Chỉ là hơi mệt thôi. Toàn thân đều nhẹ nhõm. Cuối cùng cũng qua rồi. Hoảng hoảng, con bảo dì nhỏ nghỉ ngơi cho tốt nhé. Dì à, dì ngủ một lát đi. Mọi việc đã có con và ba con lo rồi. Mâng, vậy mọi người mau đi bế cháu trai lớn của mọi người đi. Con đã hỏi y tá rồi. Nói là trẻ con không được bế nhiều. Nếu không sau này ngủ cũng phải bế. Vậy là hư đấy. Tuy là lý lẽ đó, nhưng trong lòng Phụ Lạc Nghi vẫn không vui. Luôn cảm thấy họ rất kỳ lạ. Con trai cô ấy sinh ra, họ không nên có phản ứng như vậy. Kế hoạch của chúng ta làm kín kẽ như vậy, chắc là không bị phát hiện đâu nhỉ. Khoảng nửa tiếng sau, một thanh niên xách theo một chiếc máy phát băng ghi âm, vội vã chạy tới. Phó Tổng, máy phát băng ghi âm anh cần đây. Đúng vậy. Thăng Hồng vẫn không biết mình đã bị lộ từ lâu. Anh ta tưởng bố vợ bảo người mang máy phát băng ghi âm đến là để cho Phụ Lạc Nghi giải khuây. Anh ta cười tươi đi nhận máy phát băng ghi âm. Băng từ mà Tiểu Nhất thích nghe mang đến rồi. Không có. Chỉ có máy phát băng ghi âm thôi. Không có băng từ thì mang đến làm gì? Anh chỉ mang mỗi cái máy phát đến làm gì? Tiểu Phùng, để đồ xuống đi. Anh về trước đi. Vâng, Phó Tổng, để tôi đi lấy cái máy. Dì nhỏ nghe gì vậy? Tôi về lấy băng từ mà dì thích. Không cần đâu, Thăng Hồng không hiểu gì cả. Nhưng cảm giác bất an ngày càng mãnh liệt. Phụ Lạc Nghi vừa mới ngủ. Họ quyết định không làm phiền cô ấy. Đã chiến đấu hơn 30 tiếng đồng hồ. Cô ấy cần phải nghỉ ngơi. Thăng Hồng im lặng đứng sang một bên, nhìn Phó Hân Vĩ, rồi lại nhìn Phó Hoài Nghĩa. Còn Trương Phương Phương, anh ta lại đi sắp xếp ăn uống rồi. Lúc này không có ở đây. Lát sau, có một người mặc áo blue trắng đi tới, liếc mắt ra hiệu cho Phó Hoài Nghĩa. Tôi ra ngoài nói chuyện. Người đàn ông đã đổi đứa con gái vừa mới sinh của mình, lấy con trai của chị dâu mình. Nhưng anh ta không hề biết, người nhà bên nữ đã sớm biết âm mưu của họ. Bên kia thế nào rồi? Yên tâm đi, không sao đâu. Đều đã ngủ cả rồi. Vậy anh cũng phải thường xuyên qua xem, tuyệt đối đừng để xảy ra chuyện gì. Anh ta cũng đã thức cả đêm rồi. Thật ra cũng rất buồn ngủ. Nhưng Phó Hoài Nghĩa đã hứa bảo anh ta ăn cơm cuối tuần nửa năm. Vì nửa năm cơm đó, anh ta nhẫn nhịn, xin mời. Đợi mãi đến hơn 12 giờ trưa, Phụ Lạc Nghi mới tỉnh lại. Dì nhỏ à, hầm xong rồi. Mau uống chút canh gà hầm đi dì. Con trai tôi còn chưa được uống sữa của tôi nữa. Thằng nhóc vẫn còn đang ngủ đấy. Đừng làm phiền nó. Còn ăn trước đi, giữa chừng đứa bé này tỉnh một lần. Phan Hồng muốn gọi Phụ Lạc Nghi dậy cho con bú, nhưng bị Phó Hưng Vĩ ngăn lại, bảo anh ta lấy chút nước ấm cho thằng bé uống. Không được làm phiền Phụ Lạc Nghi ngủ. Cho nên từ 9 giờ sinh ra đến giờ, đứa bé này vẫn chưa được uống sữa. Phó Hoài Nghĩa gói một phần cơm đưa cho Dịch Vân Thạc, tiện thể hỏi tình hình trên lầu. Bà già Vương đi mua cơm rồi. Chỉ có chị dâu Phan Hồng ở trong phòng bệnh. Cháu gái anh vẫn chưa được uống sữa. Họ cho nó uống chút nước, hoặc là bảo anh ta đi mua sữa bột. Không biết có mua không nữa.
Anh không phải nói họ định cho bú nước cơm sao? Đúng vậy, bà già Vương nói như thế. Lát nữa anh tìm cách giữ chân họ. Đừng để họ cho cháu gái tôi ăn lung tung. Chúng ta sắp xong rồi, được. Ăn xong cơm, tinh thần Phụ Lạc Nghi tốt hơn nhiều. Họ cảm thấy không thể chờ được nữa. Người lớn từ từ hồi phục. Đứa bé vẫn còn đói. Phó Hưng Vĩ liếc mắt ra hiệu cho Phó Hoài Nghĩa. Phó Hoài Nghĩa lấy băng từ trong túi xách ra, bỏ vào máy phát băng ghi âm rồi phát. Phan Hồng vẫn còn đang đút canh cho Phụ Lạc Nghi. Lúc này, cả hai vẫn chưa ý thức được chuyện lớn sắp xảy ra. Cho đến khi giọng nói quen thuộc từ máy phát băng ghi âm truyền ra. Có thể sắp xếp sinh ngay được không? Tôi đã hỏi bác sĩ rồi. Hôm nay không sinh được thì ngày mai. Ngày mai không sinh được thì ngày kia mổ. Nhất định phải sinh. Vậy tôi sẽ bảo người sắp xếp phẫu thuật cho chị dâu cô. Sắp xếp đi. Phan Hồng bưng bát canh, tay run lên. Phụ Lạc Nghi nhìn Phan Hồng với vẻ mặt kỳ lạ. Chị dâu cũng ở bệnh viện này sao? Lúc này, mặt Phan Hồng đã trắng bệch. Tay cũng run rẩy. Chị dâu cô không phải còn 1 tháng nữa mới đến ngày dự sinh sao? Đang yên đang lành, sao lại phải mổ trước 1 tháng? Môi Phan Hồng run rẩy không ngừng. Nói mãi không nên lời. Sau đó, Phó Hoài Nghĩa lấy cuộn băng đã phát xong ra. Bắt đầu phát cuộn băng thứ 2. Cuộn băng thứ 2 là Phan Hồng giao dịch với cô y tá nhỏ trong phòng sinh. Ghi âm rõ ràng. Phan Hồng bảo cô y tá nhỏ tiết lộ giới tính của đứa bé. Anh ta đã trả 1.000 tệ tiền thù lao. Lúc này, ánh mắt Trương Phương Phương nhìn Phan Hồng như muốn đâm thủng cả người anh ta thành cái sàng. 1.000 tệ cơ đấy, sai rồi. Anh thật là hào phóng. Thăng Hồng tại sao lại phải che giấu giới tính của đứa bé? Tôi sinh ra rốt cuộc là con trai hay con gái? Thăng Hồng làm sao dám nói. Giữa mùa đông lạnh giá mà anh ta đã bắt đầu đổ mồ hôi. Cuộn băng thứ 3 cũng bắt đầu phát. Hay là thôi đi, không đổi nữa. Đây là con gái ruột của tôi mà. Tôi không muốn đổi nữa. Phan Hồng, anh có ngốc không vậy? Con gái ruột thì có ích gì? Con cái đều là đồ hao tiền tốn của. Sau này gả đi còn không biết rẻ cho thằng nào. Nhiều gia sản như vậy, anh cam tâm để rẻ cho người khác à? Thôi được rồi. Đừng có tôi anh nữa. Đây là cháu gái ruột của tôi. Tôi có thể để nó chịu thiệt được sao? Nếu thật sự không được, đứa bé này tôi không mang về nữa. Lát nữa bảo chị dâu anh đừng nhận nó nữa. Vứt cho các người. Bảo con dâu anh coi 2 đứa nó như sinh đôi mà nuôi. Vậy chẳng phải xong rồi sao? Nếu nói 2 cuộn băng ghi âm trước nghe xong. Phụ Lạc Nghi vẫn có thể giả ngơ. Chỉ cần Thăng Hồng đưa ra một lý do hợp lý, cô ấy có thể tự lừa dối mình để tin. Nhưng sau khi nghe xong cuộn băng thứ 3, cô ấy hoàn toàn hiểu rõ mọi chuyện.